ơn và tri ân tất cả các quý vị đại biểu, đặc biệt đó là các quý khách hàng, các cán bộ công nhân viên, các quý đối tác đã toàn vai cùng vai sát cánh với công ty Outtime trong năm 2023 vừa qua. Một lần nữa tôi xin kính chúc các quý vị đại biểu một năm mới sức khỏe, bình an và vạn sự như ý. Chúc cho công ty Outtime Việt Nam và ngày càng phát triển và năm trong năm 2024. Chúc mừng năm mới, xin cảm ơn. Kính thưa quý vị đại biểu khách quý cùng quý đối tác, thưa ban lãnh đạo công ty Outtime cùng gia đình và toàn thể cán bộ công nhân viên công ty Outtime. Lời đầu tiên, thay mặt công ty Limico, tôi xin chân thành cảm ơn quý vị đại biểu, quý đối tác, đặc biệt là quý khách hàng cùng toàn thể mọi người đã dành thời gian đến dự buổi lễ phát triển ngày hôm nay. Nhân dịp năm mới, tôi cũng xin kính chúc toàn thể quý vị luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và gặt hái nhiều thành công trong năm tới. Thay mặt cho nhà máy Limico, tôi trân trọng cảm ơn và chân thành sự hợp tác của công ty Outtime và đặc biệt là của quý khách hàng, quý đối tác cùng ban lãnh đạo, cùng gia đình và toàn thể cán bộ nhân viên công ty Outtime đã nỗ lực trở thành cổ đông lớn nhất của công ty Limico. Cảm ơn Outtime đã đóng góp giá trị rất lớn trên 50% sản lượng và uy tín cũng như giá trị cho Limico trong thời gian vừa qua và trong nhiều năm tới. Xin chân thành cảm ơn. Buổi tiệc, buổi lễ ngày hôm nay cũng là dịp để công ty Limico, công ty Outtime cảm ơn quý khách hàng, quý đối tác cùng toàn thể gia đình, người thân, cán bộ công nhân viên đã nỗ lực cố gắng đóng góp cho Outtime và cho Limico trong năm qua. Cũng nhân dịp trong buổi lễ hôm nay, công ty Outtime cùng nhà máy Limico là dịp để vinh danh các cá nhân, tập thể đã có thành tích tốt trong thời gian vừa qua cùng Outtime và cùng Limico. Tôi tin rằng với sự tin tưởng, ủng hộ, nhiệt tình của quý khách hàng, quý đối tác, của gia đình, đồng nghiệp và cùng sự nỗ lực cố gắng của ban lãnh đạo Outtime cùng toàn thể cán bộ công nhân viên Outtime và Limico, chúng ta sẽ thành công hơn nữa trong nhiều năm tới và không ngừng phát triển. Xin chân thành cảm ơn và lời cuối cùng kính chúc toàn thể quý vị đại biểu cùng mọi người năm mới mạnh khỏe, hạnh phúc và thành công. Xin chân thành cảm ơn. Kính chúc một nhà gặp nhiều an vui, một nhà khắp nơi vui mừng rộn ràng lời ca. Xuân đến rồi, những năm mới vang chào mừng xuân sang. Một, hai, ba, đoàn kết. Một, hai, ba, thành công. Một, hai, ba, chúc mừng năm mới. Có chúc yên lành, nắng đã gấp hoa yên ấm an vui, bao em thơ khỏe mới tươi cười, chào một mùa xuân mới. Xuân xuân ơi xuân đã về, kính chúc một người và bao điều mong ước, trong hương xuân ta vẫy chào, kính chúc một nhà gặp nhiều an vui. Xuân xuân ơi xuân đã về, kính chúc một người và bao điều mong ước, trong hương xuân ta vẫy chào, kính chúc một nhà gặp nhiều an vui.